Ta đang ngồi sau bình phong, bàn chuyện đại hôn với vị hôn phu. Nào ngờ nữ nhân hắn đưa từ quê về, lại ăn mặc sộc sịch xông vào. Lao thẳng vào lòng hắn, hai tay ôm cổ hắn, nũng nịu trách hắn dậy sớm quá. Đâu biết sau bình phong còn có ta và một đám quan lại. Tô Lương Thành sững người, rồi lạnh mặt bước ra khỏi bình phong. Hắn thản nhiên cho mọi người lui. Bổn tướng quân phải xử lý việc nhà. Các vị lui trước đi. Hai chữ việc nhà bị hắn nhấn rất nặng. Trong chớp mắt, mọi ánh mắt đều đổ dồn lên ta. Ai nấy đều như chờ xem trò hay. Ta vẫn ngồi yên, đợi mọi người đi hết. Ta mới lạnh giọng, ngươi muốn cưới cả vợ lẫn thiếp? Mặt Tô Lương Thành sa sầm. Mị Nhi không phải thiếp. Ta cười lạnh, vậy nàng ta là gì? Hắn nên giận giải thích. Y thuật của Mị Nhi rất giỏi, lại chu toàn mọi việc. Trong quân, nàng rất được lòng người. Nàng sẽ cùng ta lo việc ngoài, còn nàng chỉ là tiểu thư khuê các. Ngoài của hồi môn thì chẳng giúp gì được ta, vừa hay ở nhà phụng dưỡng cha mẹ. Một người trong, một người ngoài, đâu có xung đột. Cần gì phân chính phụ? Ta lười nghe mấy lời nhảm nhí ấy, chỉ qua loa đáp, vậy nghe theo người. Rồi xoay người vào cung cầu kiến đế hậu. Hoàng hậu nhanh chóng triệu ta vào. Ngươi thật sự muốn gả cho thái tử? Ta quỳ ngay ngắn trước mặt bà, ánh mắt kiên định. Thần nữ bằng lòng. Hoàng hậu nghe xong thì mừng rỡ. Bà bước nhanh tới, tự tay đỡ ta dậy. Tốt quá, thật sự quá tốt rồi. Ngươi cứ yên tâm, từ nay quốc công phủ có bổn cung chống lưng, không ai dám động vào. Nếu ngươi sinh được con nối dõi cho thái tử, bổn cung bảo đảm nửa đời sau của ngươi vinh hoa. Những lời này chẳng biết hoàng hậu đã nói với bao người, nhưng quý nữ trong kinh ai lại muốn làm quả phụ, càng chẳng ai tin kẻ sắp chết còn có thể cho người ta con cái. Ta đương nhiên cũng không tin, nhưng ta cần thân phận thái tử phi để thoát khỏi nhà họ Tô. Lúc này hoàng thượng lạnh lùng nhìn ta. Trẫm nhớ hôn sự của ngươi và Tô Lương Thành là do trẫm bàn. Nay ngươi cầu gả cho thái tử là muốn kháng chỉ sao? Sắc mặt hoàng hậu lập tức cứng lại. Ta lập tức dập đầu, thở nhỏ, thần nữ lầm tình huynh muội là tình yêu. Nay Tô tướng quân đã có người trong lòng, thần nữ không muốn chia rẽ lương duyên, cam tâm rút lui, thành toàn cho họ. Còn có chuyện như vậy sao? Hoàng thượng nghe vậy, ánh mắt chuyển sang đại thái giám Vương Hỉ bên cạnh. Quả có việc này. Nữ tử đó tên Lý Mị, là một quân y, y thuật cao minh. Trong danh sách ban thưởng, lần lập công này cũng có tên nàng ta. Chắc là hai người ở trong quân lâu ngày sinh tình. Tô tướng quân vốn định 10 ngày sau đón Phượng tiểu thư và Lý Mị cùng vào cửa. Hoàng thượng như chợt hiểu ra, hóa ra là Tô Lương Thành tự đổi lòng, lại sợ mang tội kháng chỉ, nên mới đẩy ngươi vào cảnh này. Lý Mị kia biết rõ Tô Lương Thành đã có hôn ước, vẫn không biết tránh hiểm nghi, cũng chẳng phải nữ tử tốt lành gì. Hai người họ đúng là trời sinh một đôi. Hoàng hậu lập tức chấp lấy cơ hội. Quốc công phủ cả nhà trung lương, sao có thể để Vãn ca chịu nhục như vậy? Xin hoàng thượng nạp con bé vào hoàng thất, thiên hạ nhất định sẽ ca tụng. Người là minh quân thương công thần, nếu chính nàng đã bằng lòng, nàng cứ đi lo liệu đi. Hoàng thượng bỏ lại câu ấy, rồi phất tay áo rời đi. Hoàng hậu vui đến rơi nước mắt. Tạ lon ân hoàng thượng. Vừa về đến ngự thư phòng, hoàng thượng đã nhíu mày thật chặt. Định quốc công mới mất nửa năm, Tô Lương Thành đã lười cả giả vờ. Vương công công dâng trà mới, khẽ phụ họa. Đúng vậy ạ. Phượng cô nương liên tiếp mất 3 người thân, lại gặp biến cố này, là bị kích động quá mạnh, nên mới muốn gả cho thái tử để trả thù Tô tướng quân. Đúng là ngu ngốc. Thái tử còn sống cũng không che chở nổi nàng, đợi thái tử chết, nàng chỉ còn đường tuẫn táng. Nếu Định quốc công biết con gái như vậy, dưới suối vàng cũng khó yên lòng. Vương công công cúi tay, không dám nói thêm. Hoàng thượng nhíu mày, sắc mặt âm trầm. Tô Lương Thành và Lý Mị vừa lập công, trẫm không tiện nổi giận, nhưng nếu không cho chút cảnh cáo, sẽ khiến bộ hạ cũ của Định quốc công lạnh lòng. Vương công công rất biết ý, dâng một kế, chi bằng gõ nhẹ một phen từ bên cạnh. Hoàng thượng trầm ngâm một lát, trong lòng đã có tính toán. Ta vừa bước vào quốc công phủ, đã thấy tiền viện tụ tập một đám người, ai nấy đều mặt mày ủ rũ. Tim ta chợt thắt lại. Lại xảy ra chuyện gì rồi? Liêu Nhi thấy ta về liền mắng ầm lên. Tên Tô Lương Thành đó đúng là súc sinh. Theo luật triều ta, dính lễ cưới chính thê ít nhất phải 20 gánh. Vậy mà tướng quân phủ chỉ đưa 2 gánh, còn dùng cả phấn hồng cho lễ nạp thiếp. Rõ ràng là dẫm mặt người xuống đất. Liễu Nhi tức đến dậm chân.
Ta nhìn theo ánh mắt nàng ấy, quả nhiên dưới đất chỉ trơ trọi hai gánh dính lễ. Đệ Phượng Ly lau nước mắt. Bọn họ bắt nạt tỷ không dám kháng chỉ. Đệ đi tính sổ với họ. Ta kéo đệ ấy lại, không cần. Dù sao ta cũng không định gả thật. Hắn đưa gì cũng mặc kệ. Quản gia, thu đồ lại đi. Đến ngày đại hôn, đánh trống cô chiêng đem trả về. Quản gia sững ra trước, rồi lập tức hiểu ý ta, khom người đáp. Lão nô nhất định gom hết chiêng trống. Trong phủ mang theo. Bảo đảm cả kinh thành đều nghe thấy. Ha ha ha, quản gia lập tức hiểu ý. Tiểu thư muốn xả giận thế nào cũng được. Giờ nói chuyện chính được chưa? Ta vừa dứt lời, mọi người đồng loạt nhìn sang. 10 ngày nữa, ta sẽ gả vào Đông Cung. Trong phủ mau chuẩn bị đi. Cũng nên làm chút chuyện vui để sung hỉ. Nhưng gả cho thái tử sắp chết thì vui gì chứ? Mọi người đều cúi đầu im lặng. Ta bất đắc dĩ mỉm cười. Đời này ta chỉ thành thân một lần. Các người muốn ta xuất giá lạnh lẽo vậy sao? Mắt Phượng Ly đỏ hoe. Nhị tỷ ta ôm vai đệ ấy. Ánh mắt kiên định quét qua mọi người. Ta bảo đảm, trước khi Ali trưởng thành, ta nhất định sẽ sống thật tốt. Lời ta vang lên chắc nịch, như định hải thần châm, lập tức trấn an lòng mọi người. Ngày hôm sau, thanh chỉ luận công ban thưởng sau đại thắng được đưa đến từng nhà. Tô Lương Thành và Lý Mị là công thần lần này. Ai cũng nghĩ phần thưởng của hai người họ chắc chắn là hậu hĩnh nhất. Tướng quân phủ còn chuẩn bị đầy pháo và chiên trống, sợ hàng xóm láng giềng không biết Tô Lương Thành lập đại công. Nhưng sau một hồi khói pháo mịt mù, đoàn xe ban thưởng trong tưởng tượng không hề xuất hiện. Chỉ có 4 thị vệ khiêng 2 chiếc dương lẻ loi dừng trước cửa tướng quân phủ. Chuyện gì thế này? Con ta là công thần lần này, sao phần thưởng chỉ có chút này? Có phải các ngươi nuốt bớt giữa đường không? Vương Hỉ công công phụng chỉ đến. Như vậy, mặt ông ta sa sầm. Tô phu nhân, cẩn trọng lời nói, công lớn nhỏ, thưởng nhiều ít đều do hoàng thượng thánh đoán. Bọn ta sao dám tham ô? Không thể nào chỉ có ngần này. Tô mẫu không tin. Bà ta xông tới, giật nắp 2 chiếc dương. Một dương là vài tấm lụa thường, còn kém xa đồ quý phi nương nương ban. Dương còn lại lại đầy áp sách. Nào là binh pháp, tam cương ngũ thường, khổng lễ chỉ đạo. Người có mặt đều ngây ra. Ngay cả Tô Lương Thành cũng mờ mịt. Hắn bước lên một bước, dám hỏi công công, mặt tướng đã làm sai điều gì khiến Lon Nhan không vui? Vương Hỉ công công phất phất trần. Ông ta cười mà như không. Tô tướng quân nói gì vậy? Ngài lập chiến công. Hoàng thượng vui còn không kịp. Trong lòng Tô Lương Thành càng bất an. Lý Mị lại hùng hổ chạy tới, trong tay còn ôm 2 tấm lụa giống hệt. Ta lập công lớn như vậy mà chỉ cho 2 tấm lụa rách. Triều đình thưởng công thần kiểu này sao? Quốc khố có cạn, cũng không thể làm tướng sĩ lạnh lòng vậy chứ. Lời oán trách chẳng kiêng dè của nàng ta khiến mặt Vương Hỉ công công lập tức tối sầm. Tô tướng quân, hoàng thượng ban sách thánh hiền cho ngài, quả thật sáng suốt. Nếu ngài không dùng tới, chi bằng đưa cho vị tướng quân phu nhân tương lai xem, học xem thế nào là lễ nghĩa liêm sỉ, thế nào là cẩn trọng lời nói. Tô Lương Thành vội vàng xin lỗi. Công công bớt giận, Mị Nhi không cố ý mạo phạm, nàng chỉ quá tò mò thánh ý của hoàng thượng. Xin công công chỉ điểm đôi lời. Vương Hỉ công công liếc 2 tấm lụa kia, rồi nói giọng mỉa mai. Có lẽ hoàng thượng thương 2 vị sắp đại hôn, nên đặc biệt cho thêm vài may áo mới thôi. Nói xong, ông ta phất tay áo rời đi. Tô Lương Thành biết rõ hoàng thượng không có ý đó, nhưng cũng chỉ biết thấp thỏm, không dám hỏi thêm nửa câu. Đám người xem bị tiếng pháo kéo tới, ai nấy đều có vẻ mặt đặc sắc. Nên nói hôm qua Phượng tiểu thư vào cung, chắc 8 phần là đi cáo trạng rồi. Chắc chắn rồi, đích nữ quốc công phủ đường đường lại phải chung chồng với một nữ y nhỏ bé, ai mà chịu nổi. Mắt Tô Lương Thành trầm xuống. Lúc này hắn mới muộn màng hiểu ra vì sao phần thưởng hôm nay lại keo kiệt đến vậy. Lý Mị tức tối ném mạnh lụa vào dương. Thanh mai trúc mã của chàng, đúng là bản lĩnh ghê gớm. Biết vậy, ta cần gì liều mạng hạ độc quân địch. Lửa giận bốc lên trong lòng Tô Lương Thành. Hắn có thể dung túng nữ nhân ghen tuông, nhưng tuyệt đối không thể chịu nàng ta không biết đại cục. Điều này sẽ ảnh hưởng thánh tâm, càng ảnh hưởng tiền đồ của hắn. Hắn mặt đen trở về hậu viện, không nói hai lời liền lên ngựa, phi thẳng đến quốc công phủ. Lý Mị thấy vậy cũng vội theo sau. Cha mẹ Tô Lương Thành cũng thấy lỗ to, ai nấy mặt mày đưa đám, như nhà có tang vậy. Lúc này, ta đang đưa Phượng Ly tới tiệm lụa lớn nhất kinh thành. Một tiếng quát giận dữ chợt xé ngang bầu trời. Thấy người đến, ta nhìn thẳng Tô Lương Thành, thản nhiên nói: Tô tướng quân đến có việc gì? Đôi mắt lạnh của Tô Lương Thành trừng trừng nhìn ta. Ngươi hại ta và Lý Mị bị hoàng thượng trách phạt, mà còn có tâm trạng dạo phố. Sao lòng dạ ngươi độc ác vậy? Ta không hiểu ngươi đang nói gì. Ta chẳng làm gì cả. Ngươi tìm nhầm người rồi. Thấy vẻ mặt ta bình thản,
Tô Lương Thành hơi dao động. Thật sự không phải ngươi, ta vừa định gật đầu. Một nữ nhân đã hùng hổ xông vào. Tô Lương Thành, chàng đừng nghe nàng ta ngụy biện. Ta dám chắc chính nàng ta giở trò. Đây là lần đầu ta gặp Lý Mị, nhưng vừa thấy gương mặt quen thuộc ấy, hận ý trong lòng ta đã cuộn trào không kìm nổi. Kiếp trước khi ta chết, Trinh Ả đã nói cho ta chân tướng cha mẹ huynh trưởng thảm tử, mà kẻ chủ mưu mọi chuyện chính là Lý Mị. Ta vĩnh viễn không quên trước lúc chết gương mặt khoe khoang đắc ý của Lý Mị. Nói mình đến từ mấy nghìn năm sau, còn ta chỉ là cổ nhân ngu muội, căn bản không đấu lại Người mấy nghìn năm sau ra sao, ta không biết. Nhưng ta biết rõ, bất kể thời đại nào, làm ác quá nhiều ắt gặp báo ứng. Mị đi. Sao nàng chắc là nàng ta? Lý Mị lạnh lùng liếc ta. Ta vừa sai người đi hỏi rồi. Sáng hôm qua, hoàng thượng còn chuẩn bị 20 dương ban thưởng cho chúng ta. Nhưng nàng ta vừa vào cung, phần thưởng liền đổi hết. Không phải nàng ta cáo trạng thì còn ai? Mày Tô Lương Thành lập tức nhíu chặt lại. Ngươi không chỉ lòng dạ độc ác, mà còn dám làm không dám nhận. Đúng là chết không hối cải. Phượng Ly nắm chặt tay, chắn trước mặt ta. Nhi tỷ ta nói không phải thì là không phải. Nếu ngươi đã không tin tỷ ấy, vậy cần gì cứ phải cưới tỷ ấy? Sỉ nhục tỷ ta như vậy. Ngươi còn là nam nhân sao? Chuyện của người lớn, đến lượt thằng nhóc như ngươi xen vào sao? Xin lỗi, ta lập tức nổi giận, kéo Phượng Ly ra sau lưng. Có người tỷ tỷ này ở đây, chưa đến lượt ngươi dạy dỗ Ali. Ali hỏi đúng, ngươi tin không tin ta, vậy sao không dứt khoát xin chỉ hủy hôn? Xem ra tình yêu ngươi dành cho người trong lòng cũng chỉ vậy thôi. Lý Mị nhíu mày, mặt lạnh đi. Tô Lương Thành lập tức tiếp lời. Tình ta dành cho Mị Nhi trời đất chứng giám. Ngươi châm ngòi ly gián, chẳng phải chỉ muốn ta bỏ nàng ấy, chỉ cưới ngươi sao? Ta còn tưởng ngươi đơn thuần, không ngờ tâm cơ sâu như vậy. Ta cười lạnh một tiếng. Giờ hủy hôn vẫn chưa muộn. Ngươi cứ đi xin chỉ hủy hôn đi. Nếu không, chuyện ác hơn ta cũng làm được. Không tin thì cứ thử. Tô Lương Thành đang định nổi giận, lại bị Lý Mị vội vàng ngăn lại. Không được, ta và Tô Lương Thành đều khó hiểu nhìn Lý Mị nhận ra mình phản ứng quá mạnh, vội dịu giọng lại. Năm xưa ban hôn, quốc công phủ đang như mặt trời ban trưa, còn tướng quân phủ vẫn vô danh. Nay tình thế đã khác ra. Chàng vừa lập chiến công hiển hách đã hủy hôn, chẳng phải sẽ bị thiên hạ chửi sau lưng sao? Mang chàng bạc tình bội nghĩa. Nói rồi, chuyển mũi nhọn chỉ thẳng vào ta. Ngươi chỉ ý Tô Lương Thành mềm lòng, không làm được chuyện bội bạc, nên mới dám giở trò không kiên nể, từng bước ép người. Ta đoán mục đích của ngươi chỉ có một. Ta chỉ thấy lúc này như một tên hề nhảy nhót. Nói nghe thử. Lý Mị chắc như đinh đóng cột. Ngươi muốn ép Tô Lương Thành đuổi ta đi, để một mình chiếm vị trí nữ chủ nhân tướng quân phủ. Ta hỏi ngược lại ngay, chẳng lẽ ngươi rất vui khi phải chung chồng với nữ nhân khác sao? Lý Mị sững ra, rồi cứng miệng phản bác. Đương nhiên ta muốn cùng Tô Lương Thành một đời một đôi, nhưng ta tuyệt đối không ích kỷ bắt chàng đánh tiếng xấu, càng không hủy hoại tiền đồ của chàng. Ta khuyên ngươi cũng rộng lượng chút đi, thu lại mấy chiêu âm hiểm đó. Đợi vào cửa rồi, ta tuyệt đối không ỷ vào sự sủng ái của Tô Lương Thành mà làm khó ngươi. Ngươi chỉ cần quản tốt hậu viện, hầu hạ tốt cha mẹ chồng, để chúng ta yên tâm ra trận giết địch. Đợi chúng ta lập công trở về, sẽ không thiếu lợi ích cho ngươi. Những lời này lọt vào tai Tô Lương Thành, quả thật tình sâu nghĩa nặng. Hắn siết chặt tay Lý Mị, ánh mắt nhìn ta đầy chán ghét. Ngươi còn chuẩn bị hỷ phục đại hôn cho Phượng Ly, trong lòng chắc mong gả cho ta lắm, miệng lại cứ đòi hủy hôn. Đúng là giả tạo đến cực điểm. Hôm nay Mị Nhi đã hết lòng hết nghĩa, ngươi còn dám vô lý gây sự, đừng trách ta thật sự đi hủy hôn. Đến lúc đó ta xem đời này ngươi còn gả cho ai. Mị Nhi, chúng ta đi. Tô Lương Thành nắm tay Lý Mị xoay người rời đi. Nhưng hai người vừa quay lưng, Lý Mị lại đột nhiên dừng bước, quay phắt người lại. Phần thưởng chúng ta bị mất lần này, ngươi nhớ đó. Đợi ngươi vào cửa, sẽ trừ từ của hồi môn của ngươi. Khóe môi ta nhếch lên lạnh lẽo, ánh mắt lại như phủ xương băng. Lý cô nương, ngươi lấy tư cách gì mà nhòm ngó của hồi môn của ta? Sắc mặt Lý Mị lập tức cứng đờ. Tô Lương Thành thấy vậy, liền đau lòng ôm vào lòng. Mị Nhi nói đúng, đây không phải nhòm ngó, mà là ngươi nợ chúng ta. Dứt lời, hai người vất tay áo bỏ đi, căn bản không cần biết ta có đồng ý hay không. Thời gian còn sớm, khách trong tiệm lụa thưa thớt. Vai trưởng quầy và tiểu nhị nhìn ta đầy khinh miệt. Nhìn ánh mắt mọi người ném tới, trong lòng Phượng Ly rất khó chịu. Rõ ràng tỷ chẳng làm gì cả, càng không nợ bọn họ. Hơn nữa tỷ ấy đã sớm không muốn gả cho Tô Lương Thành. Tỷ, chúng ta đi. Đến ngày đại hôn sẽ có lúc bọn họ hối hận. Ta mặc Phượng Ly kéo mình ra ngoài, trong đầu lại nghĩ đến lời của Lý Mị. Lần thăm dò vừa rồi quả nhiên đã lộ vấn đề. Ta không tin có nữ nhân nào rộng lượng đến mức cam tâm để chồng nạp thiếp. Kiếp trước Tô Lương Thành chỉ ở phòng ta thêm chốc lát, đã ghen tuông ầm ĩ. Hôm nay lại như sợ Tô Lương Thành hủy hôn.
Nghĩ tới nghĩ lui, chỉ còn một khả năng. Trong phủ ta có thứ ả đang mưu tính. Sau khi về phủ, ta nghiên cứu danh sách kho phòng đến tận đêm khuya. Đồ quý trong kho tuy nhiều, nhưng không có bảo vật độc nhất vô nhị nào. Rốt cuộc là thứ gì khiến ả thà chung chồng cũng phải có được? Nghĩ mãi không ra, ta tạm gác chuyện này lại. Nhưng dù thế nào, ta cũng sẽ không để Lý Mị như kiếp trước tùy tiện bước vào quốc công phủ nữa. Trong Đông cung, thái tử Quân Cửu Huyên phần lớn thời gian đều mê man, thỉnh thoảng tỉnh lại một lát mới có thị vệ Quân Dực bẩm báo vài việc. Lúc này Quân Cửu Huyên nghe mình sắp đại hôn, trên mặt vẫn chẳng gợn sóng. Chỉ khi nghe thái tử phi là Phượng Vãn Ca, đôi mắt đục ngầu của hắn bỗng sáng lên. Ngươi nói là ai? Giọng khàn đục chợt vang lên, như một ông lão đã gần đất xa trời. Lòng Quân Dực bất giác nhói lên, khó chịu từ trong ra ngoài. Rõ ràng người trước mắt từng phong độ người người như thế. Quân Dực ghé sát Quân Cửu Huyên, đáp từng chữ. Là Phượng Vãn Ca, học trò của Ân Thái Phó, con gái Định Quốc công Phượng Hoài Cẩm đại tướng quân, muội muội ruột của Phượng Tiêu tướng quân. Liên tiếp nghe mấy cái tên quen thuộc. Mắt Quân Cửu Huyên trợn thật lớn, thần sắc hoảng hốt hồi lâu. Biết Quân Cửu Huyên để tâm Phượng ra, Quân Dực liền kể chuyện Phượng Vãn Ca và Tô Lương Thành thật tỉ mỉ cho Quân Cửu Huyên nghe. Quân Cửu Huyên nghe rất chăm chú, mắt không chớp lấy một lần. Đợi Quân Dực nói xong hết, Quân Cửu Huyên mới chậm rãi nhắm mắt. Ngươi thầy ta chuẩn bị một lá hưu thư. Sau khi ta chết, trình lên phụ hoàng, mẫu hậu. Quân Cửu Huyên muốn sau khi chết bảo vệ Phượng Vãn Ca, để nàng khỏi bị tuẫn táng. Quân Dực nén chua xót, gật đầu. Đêm trước ta ngủ muộn, hôm sau vẫn dậy rất sớm. Nay người thân chỉ còn ta và Ali. Ta đương nhiên phải gánh vác quốc công phủ. Việc đầu tiên là noi theo huynh trưởng Phượng Tiêu. Phượng Tiêu mười mấy năm như một ngày, trời chưa sáng đã dậy luyện kiếm. Trước đây có huynh trưởng, cha mẹ để dựa vào, ta thường hay lười biếng. Sau này sẽ không vậy nữa. Là hậu nhân nhà tướng, ta tuyệt đối không thể làm mất mặt quốc công phủ. Trong sân vắng lặng, nữ tử mày kiếm mắt sáng, tóc xanh bay múa, giữa lúc kiếm lên kiếm xuống, như cùng phong cuốn ngàn lớp sóng. Khi thế hùng hồn, gió nổi mây vần. Liễu Nhi đứng ở cửa nhìn, mặt đầy kinh ngạc. Mãi đến nửa canh giờ sau, trường kiếm vung ra, vào đúng vỏ kiếm, trong sân mới yên tĩnh trở lại. Liễu Nhi vội cầm khăn chạy đến gần ta. Ta vừa lau mồ hôi vừa nghe nàng ấy khen. Tiểu thư giỏi thật, từng chiêu từng thức đều có bóng dáng đại thiếu gia. Nô tỳ thoáng nhìn, còn tưởng đại thiếu gia trở về rồi. Nhắc đến Phượng Tiêu, sắc mặt ta hơi khựng lại. Ta nhìn thanh kiếm trong tay. Thanh kiếm này là 2 năm trước khi Phượng Tiêu đi trấn thủ biên quan, huynh ấy đích thân rèn cho ta. Ta từng nghĩ lần này cha mẹ xuất chinh sẽ đưa cả huynh trưởng về nhà, như vậy nhà 5 người chúng ta sẽ được đoàn tụ. Chỉ không ngờ rằng lần vội vã chia tay 2 năm trước lại thành vĩnh biệt. Liêu Nhi nhận ra mình lỡ lời, mặt lập tức trắng bệch. Xin lỗi tiểu thư, ta không sao, ta rất vui vì vẫn còn người nhớ đến huynh ấy. Ta bình tĩnh lại, đưa kiếm cho Liễu Nhi. Ali đâu? Liễu Nhi hai tay đỡ kiếm, vội đáp, tiểu thiếu gia, trời chưa sáng đã đến thư viện rồi. Nghe nói hôm nay mời một vị thầy đặc biệt, nên phải chuẩn bị trước. Phượng Ly trước giờ rất chăm học, từ khi trong nhà xảy ra chuyện, nửa năm nay đệ ấy chưa nghỉ ngày nào. Đệ ấy quá muốn mau lớn, quá muốn trở thành nam nhi như cha và huynh trưởng. Tối nay bảo bếp làm thêm món cá Ali thích. Vâng, ta đi ăn sáng. Nhưng vừa ngồi xuống, đã thấy thư đồng thân cận của Phượng Ly hớt hải chạy vào. Tiểu thư, không hay rồi, tiểu thiếu gia bị Tô tướng quân đánh. Ta lập tức đứng dậy. Liễu Nhi còn chưa kịp theo, đã thấy bóng áo xanh biến mất ở góc đường sân luyện của Ứng Thiên thư viện. Thân hình nhỏ bé của Phượng Ly đứng thẳng tắp, dù mặt có vết thương, trán còn chảy máu, vẻ mặt đệ ấy vẫn bướng bỉnh. Ta nói rồi, ta không mắng nàng ta. Các ngươi không có chứng cứ đã ra tay với ta, lấy lớn hiếp nhỏ, sai là các ngươi. Ngân thương trong tay Tô Lương Thành rung lên ong ong. Mị Nhi lương thiện, ngoài A tỷ ngươi ra, nàng chưa từng kết oán với ai. Huống chi những lời mắng nàng quyến rũ chồng ngươi, có lợi nhất cho A tỷ ngươi, không phải ngươi thì còn ai. Nếu ngươi còn muốn ta cưới A tỷ ngươi, thì lập tức xin lỗi Mị Nhi. Lý Mị đứng phía sau, cũng dùng ánh mắt căm hận trừng Phượng Ly. Hôm nay nhất định phải để Tô Lương Thành phạt kẻ tung tin, trả lại trong sạch cho nàng ta những lời bôi nhọ danh tiết nữ tử như vậy. Trước khi xuyên qua nàng ta đã không chịu nổi, huống chi là ở thời không cổ đại này. Nàng ta muốn sống đường đường chính chính. Phượng Ly khinh thường hừ lạnh. Ngươi đánh giá bản thân cao quá rồi, cũng đánh giá nàng ta quá cao. A tỷ ta chưa từng thèm tranh với nàng ta, ta cũng lười mắng nàng ta. Nếu biết vị thầy được mời hôm nay là các ngươi, ta đã chẳng thèm đến. Tô Lương Thành nghe vậy, mặt xa sầm. Thật ngỗ nghịch, bọn ta đến đây là để làm gương cho các ngươi, để mai sau các ngươi cũng có thể ra trận giết giặc,
Bảo vệ nước nhà, thái độ của ngươi là gì? Ở triều ta, khinh thường công thần là trọng tội. Đôi mày nhỏ của Phượng Ly cũng nhướng giận. Là con dân Nam Hạ, ta kính ngươi dẹp yên chiến loạn, bảo vệ dân chúng bình an. Nhưng là người nhà của A tỷ, ngươi chỉ là kẻ bạc tình bội nghĩa, một tên phụ bạc đáng khinh. Ta không khinh công thần, ta chỉ đơn giản khinh việc ngươi đã làm với A tỷ ta. Tô Lương Thành bị chọc tức đến máu dồn lên não, mặt hắn xanh mét, tay siết chặt ngân thương. Tuổi còn nhỏ mà ăn nói hỗn xược. Quốc công phủ không ai dạy dỗ, thì để ta dạy thay. Dứt lời, trường thương bạc phá không lao ra, mang theo khí thế ngàn quân, đâm thẳng về phía Phượng Ly. Ta vừa xông vào sân luyện, đã từ xa nhìn thấy cảnh này. Ali, đồng tử ta co mạnh, đầu óc trống rỗng, muốn hét lên nhưng như bị nghẹn lại, cổ họng không phát ra nổi tiếng nào. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, một bóng đen lướt qua nhanh như gió. Người đó kéo tay Phượng Ly rời khỏi chỗ cũ, ngân thương suýt xoát sượt qua vai Phượng Ly, cuốn theo mũi thương sắc lạnh, cắm sâu xuống đất sau lưng đệ ấy. Hai chân ta mềm nhũn, may mắn thoát chết, khiến gương mặt trắng bệch của ta dần có lại sắc máu. Ta chạy tới ôm vai Phượng Ly. Ali, đệ sao rồi? Áo trên vai Phượng Ly bị rách, chảy ra một vệt máu. Người đệ ấy cũng sợ ngây ra, đáy mắt ngấn nước. A tỷ, đệ thật sự không mắng người. Ta mím môi, trong mắt cuộn lên hơi lạnh sắc bén. Ta nén lửa giận trong lồng ngực, trước tiên nhìn sang nam tử áo đen đã cứu Phượng Ly. Đa tạ công tử cứu giúp, xin chờ một lát, giải quyết xong chuyện trước mắt, ta sẽ báo ơn cứu mạng. Quân Dực gật đầu, lùi sang một bên im lặng xem kịch. Ta chậm rãi nghiêng mắt, nhìn Tô Lương Thành trên đài cao. Tô Lương Thành, ai cho ngươi gan dám giết Ali? Đối diện ánh mắt như muốn ăn thịt người của ta. Lòng Tô Lương Thành chột dạ, khoảnh khắc ném thương ra. Hắn đã hối hận rồi. Lúc này thấy Phượng Ly vẫn đứng nguyên vẹn, hắn cũng thở phào, nhưng nhớ lại chuyện vừa rồi, hắn lại thấy mình có lý. Ta là tỷ phu tương lai của nó, cũng là võ sư hôm nay của nó. Nó bất kính với sư trưởng, chẳng lẽ không nên phạt? Ta vung tay rút ngân thương, chĩa vào Tô Lương Thành. Rốt cuộc là phạt hay là giết? Hôm nay ngươi phải cho ta một lời giải thích. Dứt lời, ta cùng trường thương lao thẳng về phía hắn. Thân thương ngân vang, tiếng rít tựa tiếng rồng gầm. Ta lao đến hung hãn, trường thương xé gió, ánh bạc đánh thẳng tới trước mặt. Tô Lương Thành che Lý Mị, nghiêng người tránh, vất vả lắm mới né được mũi thương, nhưng chưa kịp nhìn rõ, một bóng người đã chợt lóe tới trước mắt, nhanh đến mức hắn không kịp phản ứng. Giây tiếp theo, lưỡi thương lạnh băng đã kề lên cổ hắn. Một vệt máu trượt theo ngân thương, đụn đỏ, mũi thương càng thêm rực rỡ. Đồng tử Tô Lương Thành rung mạnh, đau cũng không kịp để ý. Sao võ công của ngươi lại tốt như vậy? Hắn vẫn luôn cho rằng Phượng Vãn Ca tham vui, không chịu được khổ, chỉ biết vài chiêu mèo cào. Cơn giận trên mặt ta hơi dịu lại, so với cha huynh thì chẳng đáng gì, nhưng đủ để bảo vệ người của quốc công phủ. Lý Mị trốn sau lưng Tô Lương Thành, nàng ta không có thân thủ như vậy, nên chỉ trừng Phượng Vãn Ca đến phát điên. Hóa ra quốc công phủ toàn một lũ chó cậy thế chủ. Phượng Ly ỷ có ngươi làm A tỷ, nên mở miệng sỉ nhục ta, còn ngươi ỷ mình có võ công, liền ra tay đánh giết phu quân tương lai. Đây là gia giáo của quốc công phủ sao? Ánh mắt ta lạnh đi, đầu thương chuyển sang Lý Mị. Ngươi nói Ali sỉ nhục ngươi, có chứng cứ không? Lý Mị nhìn mũi thương dính máu, sợ đến cổ họng nghẹn lại, nhưng nàng ta không muốn mất mặt trước Phượng Vãn Ca, bèn bám chặt Tô Lương Thành, áng gượng nói: ta với những người khác trong thư viện không oán không thù, nếu không phải hắn tung tin đồn, thì còn ai nữa? Ta bắt chúng trọng điểm, nói vậy là ngươi không có chứng cứ? Chỉ đoán thôi. Lý Mị nhất thời cứng họng, nàng ta nghe có học trò lén nói mình cướp phu quân người khác, liền chắc chắn là Phượng Ly truyền ra, quả thật không có chứng cứ, nhưng cũng tuyệt đối không oan cho hắn. Sắc mặt ta lạnh hơn. Đã vậy, ngươi có dám cùng ta đến đại lý tự một chuyện không? Tô Lương Thành nghe vậy, gương mặt vốn âm trầm càng tối hơn. Hồ đồ, chỉ là một câu đùa của trẻ con thôi. Xin lỗi một câu, Mị Nhi sẽ không so đo, cần gì kinh động đại lý tự. Ta không sai. Phượng Ly nghẹn giọng chạy đến bên ta. A tỷ, đệ không sai, tuyệt đối không xin lỗi, đệ muốn đến đại lý tự, xin một phán quyết công bằng, cũng để người đời phân xử, xem chuyện này rốt cuộc ai đúng ai sai. Lời vừa dứt, sắc mặt Tô Lương Thành và Lý Mị đều đổi. Chuyện này nếu làm lớn thật, mặt mũi bọn họ sẽ chẳng vẻ vang gì. Đúng lúc giằng co, bỗng có một giọng nói vang lên: lão phu đưa đứa cháu bất hiếu đến nhận tội. Mọi người quay đầu lại, thấy một lão nhân râu đã bạc nửa chậm rãi đi tới. Đó là thủ phụ đại thần nhất phẩm nội các, đế sư đương triều, ngay cả hoàng thượng cũng kính trọng 3 phần. Sau lưng ông còn có một tiểu công tử, rón rén, sợ đến không dám ngẩng đầu. Tô Lương Thành lập tức hành lễ:
Những người khác cũng vội không người bái kiến Ân thái phó. Không biết Ân thái phó đến thư viện vì chuyện gì? Ánh mắt già nua mà sắc bén của Ân Trác quét qua, liền đoán ra đã xảy ra chuyện gì. Lão phu đưa người đến nhận lỗi. Tiểu Bảo, tự ngươi nói đi. Ông duỗi tay kéo nhóc con sau lưng ra. Nhóc con nhà họ Ân, Ân Tiểu Bảo, môi đỏ răng trắng, mặt nhỏ được nuôi đến phúng phính, không nói thì rất đáng yêu. Ta còn nhớ, ngày thường nó là một con khỉ nghịch ngợm vô pháp vô thiên, trời không sợ đất không sợ. Nhưng lúc này, mặt nó trắng bệch như trời sắp sập. Nói chuyện cũng hơi run. Những lời về nữ Ikea là ta nói, không liên quan đến huynh Phượng Ly. Xin lỗi. Lấy hết can đảm mở lời. Nó như được giải thoát, lập tức thả lòng. Ngay sau đó, nó ra dáng ra hình chắp tay với mọi người. Nói xấu sau lưng người khác là không đúng. Thấy chuyện làm lớn, sợ quá chạy về nhà, càng không phải việc quân tử nên làm. Ông nội đã mắng ta rồi, sau này có gì ta nhất định nói trước mặt. Quang minh lỗi lạc, tuyệt đối không liên lụy người khác. Xin mọi người nể ta còn nhỏ, chưa hiểu chuyện, tha cho ta lần này. Lời vừa dứt, mặt Tô Lương Thành và Lý Mị đều cứng đờ. Bọn họ muốn mắng, thậm chí muốn treo Ân Tiểu Bảo lên đánh. Ân Trác nhìn cháu mình biết sai liền sửa, khẽ gật đầu, ánh mắt còn mang chút tán thưởng. Nhưng ngoài miệng ông vẫn khiêm nhường. Chuyện này đều là lỗi của Tiểu Bảo. Một là nhát gan, lời thật không dám nói trước mặt, khiến Tô tướng quân và Lý nữ y đoán mò. Hai là vẫn nhát gan, không nên lâm trận bỏ chạy, liên lụy Phượng tiểu công tử bị phạt. Là ta làm ông nội mà dạy cháu không nghiêm. Lão phu xin trịnh trọng nhận lỗi tại đây. Nếu chư vị vẫn còn bất mãn, muốn đánh muốn mắng, xin cứ tùy ý, lão phu tuyệt không ngăn cản. Tô Lương Thành và Lý Mị không giữ nổi sắc mặt nữa. Cái gì gọi là lời thật? Mắng chửi người khác, chẳng lẽ có thể nói ngay trước mặt sao? Thấy bầu không khí càng nặng nề, Ân thái phó đề nghị, vẫn chưa nguôi giận sao? Hay là vào cung cáo ngự trạng? Hoàng thượng anh minh, nhất định sẽ xử lý công bằng, chủ trì công đạo cho chư vị. Lời vừa nói ra, Tô Lương Thành và Lý Mị hoàn toàn tắt lửa. Chuyện này dù có làm ầm đến trước mặt hoàng thượng, cũng chỉ là vài câu đùa của trẻ con. Hoàng thượng sẽ không làm gì một đứa trẻ, càng không làm khó Ân Trác. Bọn họ chẳng kiếm được lợi gì, còn sẽ thành trò cười. Tô Lương Thành nén khó chịu trong lòng. Ân thái phó nói quá lời rồi, nếu đã là hiểu lầm, chuyện này dừng tại đây. Vãn bối xin cáo từ trước. Nói rồi hắn định đưa Lý Mị rời đi, nhưng vừa bước ra một bước, một ánh bạc bỗng chắn trước mắt. Khoan đã, trường thương trong tay ta lại chắn trước mặt hai người. Các ngươi oan uổng Ali, món nợ này còn chưa tính xong. Tô Lương Thành đã thấy rất mất mặt, lúc này càng nổi giận hơn. Đã nói là hiểu lầm rồi, ngươi còn muốn gì? Ánh mắt ta quét qua vệt đỏ trên vai Phượng Ly, màu mắt tối lại. Đương nhiên là có qua có lại. Dứt lời, trường thương trong tay ta bay ra, bất ngờ sượt qua vai Tô Lương Thành. Lực đạo được khống chế vừa khéo. Vị trí bị thương và lượng máu của Tô Lương Thành gần như y hệt Phượng Ly. Lương Thành, Lý Mị hét lên chói tai, ánh mắt hận không thể xé xác ta tại chỗ. Đâm Lương Thành 2 lần. Ngươi cố ý trả thù thì sao? Có bản lĩnh thì trả thù lại đi. Lý Mị tức đến mặt đỏ bừng, nhưng vừa chứng kiến võ công của Phượng Vãn ca, nàng ta lại chẳng làm gì được. Tô Lương Thành nhịn đau nhíu mày, kinh ngạc nhìn ta biết ngươi hay ghen, nhưng không ngờ lòng trả thù nặng như vậy. Ngươi bạo lực, ngang ngược thế này, sau khi vào tướng quân phủ, ta nhất định để mẫu thân dạy dỗ ngươi thật kỹ. Ngươi tự liệu đi. Nói xong, Tô Lương Thành và Lý Mị tức giận rời đi. Hai người đi rồi, Ân Tiểu Bảo rụt rè đi đến trước mặt Phượng Ly, đôi mắt nhỏ áy náy liếc vết thương trên vai đệ ấy. Xin lỗi huynh Phượng Ly, đệ không biết bọn họ đổ tội lên đầu huynh. Nếu biết, đệ nhất định không nể việc đệ bên A thì ta không so đo với đệ, nhưng lần sau còn nhát gan như vậy, ta sẽ không nhận người huynh đệ này. Ân Tiểu Bảo lập tức cảm động. Huynh Phượng Ly tốt quá, ông nội đệ có kim sang dược thượng hạng, lát nữa đệ mang cho huynh. Cái đó tên Vạn Dụ Cao, là bí phương gia truyền của nhà ngoại ta. Nhà đệ có là do nhà ta cho, ta đâu thiếu. Ân Tiểu Bảo bị nhẹ lời, lung tung cãi đầu. Khi hai đứa nhóc đang tính sổ nhau, Ân Trác cũng đi đến trước mặt ta. Phượng tiểu thư, ngươi thật sự còn muốn gả cho Tô Lương Thành? Ta sững ra, không ngờ Đường thái phó cũng quan tâm hôn sự của ta. Ta đáp, đa tạ. Ân thái phó quan tâm, chuyện này Vãn ca tự có tính toán. Thấy ta không muốn nói nhiều,
Ân Trác cũng biết ý không hỏi thêm, chỉ là giọng ông đầy tiếc nuối. Nếu Phượng Tiêu còn sống, Phượng gia và Ân gia đã sớm kết làm thông gia. Lão phu kính phục quốc công phủ cả nhà trung liệt. 2 tỷ đệ các ngươi nếu gặp khó khăn, cứ đến tìm lão phu. Lão phu nhất định dốc hết sức. Ta dịu sắc mặt, đa tạ Ân thái phó. Dám hỏi, tỷ tỷ Ân Sơ hiện giờ thế nào? Nhắc đến cháu gái Ân Sơ, Ân Trác đầy mặt buồn rầu, vẫn ở Lăng Vân Tự, khuyên thế nào cũng không về. Lòng ta bất giác chua xót. Ân Sơ là vị hôn thê của Phượng Tiêu. 2 nhà đã bàn xong, đợi chiến loạn bình định, Phượng Tiêu hồi kinh sẽ lon trọng rước Ân Sơ vào cửa. Chỉ không ngờ, Ân Sơ mong ngóng mãi, lại chỉ chờ được tin Phượng Tiêu tử trận. Nàng đau lòng tuyệt vọng. Nửa năm trước đã dọn đến Lăng Vân Tự tu hành, ngày ngày cầu siêu cho vong hồn Phượng gia. Làm khó tỷ ấy rồi. Ân Trác thở dài một hơi, mong Phượng tiểu thư rảnh thì đi khuyên nó, bảo nó buông quá khứ, bắt đầu lại. Ngươi là muội muội ruột của Phượng Tiêu, có lẽ lời ngươi nói nó sẽ nghe. Ân Tiểu Bảo mê vậy chạy tới, đừng phí sức nữa. A tỷ yêu chết huynh Phượng Tiêu rồi. Ai nói cũng không nghe đâu. Mặt giả của Ân Trác lập tức trầm xuống. Ngươi lo cho bản thân trước đi, về nhà đứng tấn 2 canh giờ. Ân Trác xách người ra khỏi sân luyện, trong lòng ta vẫn còn một việc phải làm. Ta vội quay đầu, chỉ thấy trong sân luyện ngoài vài học trò xem náo nhiệt, đã không còn ai khác. Vị công tử vừa cứu đệ đâu? Phượng Ly cũng vội quay đầu, vẻ mặt mờ mịt. Vừa nãy còn ở đây mà, sao lại không thấy nữa? A tỷ, đệ thấy huynh ấy quen lắm, hình như từng gặp ở đâu rồi. Ta không phản bác, thì vệ thân cận của thái tử, sao có thể không quen mắt? Trở về quốc công phủ, ta đang bôi thuốc cho Phượng Ly, bỗng bên ngoài vang lên tiếng mắng chửi. Liễu Nhi giận đùng đùng đi vào, đồ mặt dày vô sỉ, còn dám bảo tiểu thư nhà ta đưa thuốc cho hắn, quy xuống nhận lỗi với hắn. Đợi mà ăn phần đi. Ta dịu sắc mặt, đặt lọ thuốc xuống. Lại sao thế? Vừa rồi tướng quân phủ sai người đến nói Tô Lương Thành bị thương, bảo tiểu thư đích thân đem vạn giúp cao sang cho hắn, còn bắt tiểu thư quỳ trong tướng quân phủ 1 canh giờ để thỉnh tội. Ta nhổ vào, không tự soi gương xem mình là thứ gì. Mặt mũi đâu mà dày thế. Ta thì không để tâm, chỉ bật cười. Không đi là xong, đáng để ngươi tức vậy sao? Ngươi đi rồi à? Mắt Liễu Nhi đảo một vòng, trên mặt không giấu nổi chột dạ. Có rồi. Chưa đợi ta mở miệng, Phượng Ly đã thong thả nói. Tỷ tỷ Liễu Nhi, tỷ lại làm chuyện xấu rồi. Liễu Nhi lặng lẽ cúi đầu, 2 ngón tay xoắn vào nhau. Tiểu thư, nếu nô tỳ gây họa, ngươi sẽ bảo vệ nô tỳ chứ? Mắt Phượng của ta híp lại. Gã sai vặt tướng quân phủ dâng lọ thuốc trắng mang từ Định Quốc công phủ về. Phượng tiểu thư đang chăm sóc Phượng tiểu công tử, không rảnh, nên bảo tiểu nhân mang thuốc đến cho tướng quân trước. Lát nữa nàng sẽ đích thân đến nhận lỗi với tướng quân. Nghe vậy, Tô mẫu lập tức hăng hái. Bà ta đắc ý nhún vai. Thấy chưa, ta đã nói gì nào? Ở thư viện, nàng ta chỉ diễn cho người khác xem. Nàng ta ghen thôi, con ta cưới người khác, lại ghen xính lễ không nhiều bằng Mị Nhi. Nàng ta sợ người ta nói tướng quân phủ khinh thường mình, nên cố ý làm Lương Thành mất mặt trước đám đông thôi. Giờ ngoan ngoãn đem thuốc tới, chẳng phải sợ con ta không cần nàng ta sao? Hừ, mấy trò vặt chẳng ra gì, cũng muốn nằm thóp con ta à? Nằm mơ. Tô phụ không nhớ bà ta từng nói vậy khi nào, nhưng thấy bà đang hăng nên không dám cãi. Tảng đá trong lòng Tô Lương Thành cũng rơi xuống. Rồi hắn lại sinh ra chút áy náy. Là ta dạo này đã lạnh nhạt với nàng, mới khiến nàng nghĩ lệch lạc, đến mức dùng cách này tranh sủng với Mị Nhi. Nói cho cùng, cũng vì nàng quá để tâm đến ta. Nói xong, Tô Lương Thành áy náy nhìn Lý Mị. Mị Nhi, ta thể trong lòng ta chỉ có nàng, nhưng ta và nàng ấy dù sao cũng do thánh thượng ban hôn. Nếu cứ lạnh nhạt, truyền ra ngoài sẽ bị dị nghị. Mấy ngày tới, ta qua quốc công phủ nhiều hơn. Nàng không để bụng chứ? Ta đâu phải phụ nhân trong nhà sâu, ngày ngày rảnh rỗi chỉ biết ghen tuông. Chàng cứ đi đi, ta cũng nên đến Thái y viện trình diện. Nghe nói Khương Thái y phụ trách bắt mạch bình an cho các nương nương sắp cáo lão hồi hương. Vị trí trống ấy vẫn chưa có ai thay, được làm việc bên cạnh các nương nương hậu cung. Đó là chuyện tốt bằng trời, không chỉ bổng lộc tăng gấp đôi, còn có thể lộ mặt trước hoàng thượng và các cung phi. Đến lúc đó, con và Lương Thành được đề bạt trong quân, chỉ là chuyện sớm muộn. Mị Nhi, con đúng là phúc tinh của tướng quân phủ chúng ta. Trong lòng Lý Mị đắc ý, ngoài mặt lại giả vờ khiêm tốn. Vẫn chưa chắc đâu ạ. Cũng chưa chắc là con. Trước đây Thái y viện không có nữ y, dù có nhiều bất tiện cũng đành chịu. Nay đã có nữ y, đương nhiên để nữ y xem bệnh cho các nương nương sẽ tiện hơn. Người được chọn
nhất định là con. Thấy phu nhân và lão gia cùng nói vậy, nếu con có thể vào cung, nhất định sẽ giúp Lương Thành thăng tiến như diều gặp gió. Lời này nói trúng lòng Tô phụ Tô mẫu. Hai người lại thi nhau, khen Lý Mị lên tận mây xanh. Tô Lương Thành tâm trạng tốt lên, hắn giơ tay nhận lọ thuốc từ gã sai vặt. Mị nhi, mau bôi giúp ta muốn dùng dáng vẻ tốt nhất đón nàng vào cửa. Lý Mị sớm đã muốn xem thử kim sang dược nhà họ Sở trong lời đồn. Nếu lời đồn là thật, tốc độ chữa thương của Vạn Dụ Cao, ngay cả y thuật hiện đại cũng không sánh được. Nếu có cơ hội mang về hiện đại, nàng ta chắc chắn phát tài lớn. Lý Mị cầm chiếc lọ sứ trắng nhỏ trong tay, nhẹ nhàng mở nắp lọ, nhưng mùi thuốc thơm trong tưởng tượng không thấy đâu, ngược lại một mùi hôi thối xộc thẳng vào mặt. Lý Mị đang đối diện miệng lọ, nhịn không được nôn khan. Sắc mặt nàng ta đại biến, trừng mắt nhìn gã sai vặt. Ngươi chắc đây là Vạn Dũ Cao lấy từ Quốc công phủ chứ? Gã sai vặt sợ đến quỳ phịch xuống. Tiểu nhân không dám nói dối, đây đúng là nha hoàn thân cận của Phượng tiểu thư. Cô nương tên Liễu Nhi đưa cho tiểu nhân. Tiểu nhân vừa nhận là chạy về ngay, trên đường không dám chậm trễ, càng không thể đánh cháo. Có vấn đề gì à? Tô Lương Thành cầm lọ thuốc từ tay Lý Mị, đưa lên mũi ngửi thử. Giây tiếp theo, sắc mặt hắn biến đổi, đầu óc choáng váng. Oe, mùi hôi thối sộc lên khiến Tô Lương Thành trợn trắng mắt. Hắn giận dữ bừng bừng, đột ngột đứng bật dậy. Đây căn bản không phải Vạn Dũ Cao, nơi bị lừa rồi. Choang một tiếng, lọ thuốc bị ném mạnh xuống đất, lập tức vỡ tan tành, kèm theo đó là thứ chất dệt màu vàng nhạt bắn tung tóe khắp nơi. Một mùi hôi thối lập tức lan ra trong không khí, le lỏi chiếm lấy từng hơi thở của mọi người. Tiếng nôn khan vang lên liên tiếp. Tô phụ và Tô mẫu bịt mũi chạy thẳng ra ngoài. Mau gọi người. Trong đó rốt cuộc là thứ hại người gì vậy? Gã sai vặt bịt mũi, nhịn buồn nôn lại gần nhìn, lập tức sợ đến ngã ngồi xuống đất. Là phân chó. Ta nghe xong chiến tích của Liễu Nhi, giờ khóc giờ cười, khóe miệng không nhịn được giật giật. Ngươi không nghĩ tới, nếu tướng quân phủ tìm ngươi gây chuyện thì sao à? Lúc đi lấy phân chó, Liễu Nhi còn rất hăng hái, nhưng giờ nghĩ lại, nàng ấy quả thật hơi sợ. Dù sao Tô Lương Thành là đại tướng quân, nếu thật sự muốn giết một nha hoàn như nàng, cũng dễ như bóp chết một con kiến. Nhưng nghĩ đến ấm ức tiểu thư nhà mình phải chịu, nàng ấy lại không hối hận. Là bọn họ bắt nạt tiểu thư trước, hắn làm gì được nô tỳ chứ? Cùng lắm là chết thôi. 18 năm sau lại là một hảo hán. Tỷ tỷ Liễu Nhi làm tốt lắm, tỷ yên tâm, Quốc công phủ sẽ bảo vệ tỷ. Chỉ cần ta còn sống, tỷ sẽ không sao. Liễu Nhi được cổ vũ, lập tức có thêm tự tin. Nếu tướng quân phủ truy cứu đến cùng, tiểu công tử cứ đẩy nô tỳ ra. Một người làm, một người chịu, tuyệt đối không liên lụy Quốc công phủ. Tỷ vì tỷ ta xả giận, anh dũng thần võ, đúng là nữ trung hào kiệt. Ta sẽ không để tỷ một mình chịu phạt, muốn giết muốn chém, ta chắn phía trước. Liễu Nhi cảm động đến sắp khóc. Tiểu công tử, có thể gặp được người và tiểu thư là chủ tử tốt như vậy, thật là phúc của nô tỳ. Được rồi, ta gõ bàn, cắt ngang màn tông bốc nhau đầy nghĩa khí của hai người. Việc đã làm rồi, giận cũng xả rồi, hối hận cũng muộn. Bọn họ còn dám mặt dày bắt ta quỳ xuống đưa thuốc. Các ngươi sợ gì? Liễu Nhi lập tức xỉu xuống. Nô tỳ không sợ, chỉ sợ liên lụy tiểu thư. Ta bình tĩnh đứng dậy. Ngươi vì ta xả giận, chết còn không sợ, ta sợ gì liên lụy? Kẻ hỏi tội chắc sắp đến rồi, ngươi ngoan ngoãn ở hậu viện, đừng lộ mặt. Ta còn chưa đến tiền viện, đã thấy quản gia Phú Quốc vội vàng chạy tới. Tiểu thư, không hay rồi. Tô Lương Thành dẫn quan binh đến cửa rồi, ta không đổi sắc mặt. Cho người trông Ali và Liễu Nhi, đừng để họ kích động chạy ra tiền viện. Trên mặt Phú bá đầy vẻ bi tráng như sắp đi chịu chết. Tiểu thư, khi làm chuyện này, lão nô đã nghĩ kỹ rồi, mọi hậu quả lão nô đều bằng lòng gánh chịu. Ngươi cứ đẩy lão nô ra đi. Mí mắt ta giật giật. Trong chuyện này còn có phần của ông. Không đợi Phú Quốc trả lời, phía sau đã vang lên tiếng tranh nhau nói: bọn lão thật sự không nhìn nổi nữa, tướng quân phủ ức hiếp người quá đáng, không cho hắn chút bài học. Bọn lão nuốt không trôi cơn giận này, chủ ý là ta nghĩ ra. Đại hắc là ta dắt tới, thuốc sổ là ta cho nó ăn, lọ thuốc là ta tìm, không phải lỗi của cô nương Liễu Nhi. Cô nương Liễu Nhi chỉ là người thực hiện, bọn lão mới là đầu sỏ. Bọn lão đều già cả rồi, sống cũng đủ vốn rồi. Nếu tướng quân phủ đến đòi người, cứ đẩy bọn lão ra, không liên quan đến tiểu thư và Liễu Nhi. Ta đứng tại chỗ, nghe mọi người mỗi người một câu, tranh nhau nhận trách nhiệm. Hóa ra đây còn là kế lớn toàn phủ ra trận.
Chỉ là ta hơi thương Đại Hắc. Bị ép tiêu chảy, không tệ, còn rất đồng lòng. Quốc công phủ ta có các ngươi, đúng là có phúc. Nhất thời không rõ có phải lời mỉa mai không, mọi người ngượng ngùng cúi đầu. Phú Bá đỏ hoe mắt, gương mặt già nua đầy phong sương. Tiểu thư, bọn lão thật sự không cố ý gây rắc rối cho quốc công phủ, chỉ là không chịu nổi. Khi thấy người bị ức hiếp như vậy, nếu lão gia và phu nhân còn sống, bọn họ sao dám vô lễ thế này? Trong lòng ta dâng lên một sự ấm áp khó tả. Giọng ta cũng dịu lại. Ta nói các ngươi gây rắc rối khi nào? Mọi người đồng loạt ngẩng đầu, mắt đều sáng lên. Khóe môi ta cong lên, ánh mắt ướt át quét qua mọi người. Các ngươi vì ta và Ali mà bất bình, ta, Phượng Vãn Ca đều ghi nhớ. Cứ yên tâm đi. Một Tô Lương Thành nhỏ bé, còn chưa xứng tìm quốc công phủ gây chuyện. Lúc này, Tô Lương Thành đang dẫn một đội quan binh vây kín cổng quốc công phủ. Trận thế này thu hút rất nhiều dân chúng vây xem. Ai cũng biết Tô Lương Thành sắp cưới hai nữ nhân. Hơn nữa người sáng mắt đều nhìn ra, Tô Lương Thành thích nữ y, được hắn đưa từ quân doanh về hơn. Phượng Vãn Ca có thánh chỉ ban hôn, vốn là tướng quân phu nhân chắc chắn, không ai nghi ngờ. Nhưng nay địa vị lại lung lay. Dù gia đạo suy tàn, não cốt của quý nữ cũng không thể chịu nhục thế này. Mọi người đều chờ xem Phượng Vãn Ca làm lớn. Có kẻ hiếu sự còn đoán, nàng có vào cung cáo ngự trạng không? Nếu Phượng Vãn Ca lấy quân công của cha mẹ và huynh trưởng ra khóc lóc kể khổ, hoàng thượng biết đâu sẽ hạ chỉ cấm Lý Mị gả vào tướng quân phủ. Nhưng mấy ngày nay chờ mãi, quốc công phủ vẫn im lìm, thậm chí còn có người thấy nha hoàn, gã sai vặt của quốc công phủ ra phố mua đồ, chuẩn bị đại hôn. Đây là không còn nhà mẹ đẻ chống lưng, nên chuẩn bị nhịn nhục cho qua sao? Mọi người còn đang nghi hoặc. Hôm nay thế trận hùng hổ kéo đến, đã khiến mọi người nhạy bén nhận ra sắp có chuyện hay để xem. Binh lính gõ cửa rất lâu nhưng vẫn không ai đáp lại. Tô Lương Thành mất kiên nhẫn, lập tức hạ lệnh phá cửa. Lời vừa dứt, cửa lớn kéo kẹt mở ra từ bên trong. Dưới ánh mắt mọi người, ta chậm rãi bước ra. Ta đứng ngoài cửa, mắt Phượng quét qua đám binh lính đeo đao, cuối cùng dừng trên trường kiếm trong tay Tô Lương Thành. Ta nhớ chỉ An Kinh Thành không thuộc quyền Tô tướng quân phụ trách. Tô tướng quân dẫn quân vây quốc công phủ ta, với trận thế thế này, xin hỏi là theo lệnh nha môn nào? Tô Lương Thành tiến lên 2 bước, đứng trước mặt ta. Hôm nay ta đến là thay ngươi chỉnh đốn gia môn. Liễu Nhi đâu? Giao nàng ta ra đây. Liễu Nhi là tâm phúc của ta, chuyện nàng ấy làm chính là ý của ta, chi bằng ngươi xử ta trước đi. Tô Lương Thành tỏ vẻ không tin, giọng điệu như đang thương lượng. Vãn Ca, ta biết không phải nàng. Từ nhỏ nàng thích sạch sẽ nhất, không chịu nổi chút mùi tanh hôi nào. Dù nàng muốn trả thù ta, cũng không dùng cách ghê tởm này. Nhất định là Liễu Nhi tự ý làm, đúng không? Nàng giao cô ta ra. Chuyện này ta xem như chưa xảy ra. Ta không nhường nửa bước, chỉ nhìn thẳng Tô Lương Thành. Ta nói lại lần nữa, là ta bảo Liễu Nhi làm. Hôm nay nếu ngươi đến đánh nhau, ta phục bồi. Nếu đến đòi người, đừng mơ. Chút áy náy trước đó với Phượng Vãn Ca lập tức biến mất sạch. Tô Lương Thành hoàn toàn mất kiên nhẫn. Chỉ vì ta muốn cưới Mị Nhi, nàng liền gây ra bao nhiêu chuyện, giận dỗi cũng phải có chừng mực. Nàng không sợ ta thật sự xin hoàng thượng hủy hôn sự này sao? Ta lạnh lùng nhếch môi. Ngươi nỡ sao? Thanh danh có tình có nghĩa cũng không cần nữa, của hồi môn của ta cũng không cần, gia nghiệp quốc công phủ, cửa hàng, ruộng đất, ngươi cũng không cần sao? Sắc mặt Tô Lương Thành cứng đờ. Ta nói tiếp, dù ngươi không cần, chi bằng về hỏi cha mẹ ngươi và người trong lòng ngươi, họ có nỡ không? Tô Lương Thành phất tay áo, khinh thường nói, nàng ỷ vào những thứ đó nên mới dám làm càn như vậy. Đáng tiếc, nàng sai rồi. Tướng quân phủ ta cả nhà vinh quang, căn bản không thèm chút của hồi môn của nàng, càng không cần bám vào quốc công phủ. Vậy ngươi cứ về hỏi mẫu thân ngươi xem, sính lễ lần này cho Lý Mị có phải đã vét sạch tướng quân phủ không? Sổ sách tướng quân phủ có phải đã lỗ 3 năm liền không? Các sinh ý dưới tướng quân phủ có phải đều chật vật không? Có phải đều đang chờ của hồi môn của ta lấp lỗ thủng không? Mỗi lời ta nói ra, đồng tử Tô Lương Thành lại co lại, đáy mắt đầy vẻ chột dạ. Không thể nào. Bộ dạng hắn lúc này giống hệt kiếp trước, khi nghe nói tướng quân phủ phải dựa vào quốc công phủ nuôi. Kiếp trước hắn đã làm gì? Hắn chọn trốn tránh, tiếp tục giả vờ không biết gì, tiếp tục sống cuộc sống cơm bưng nước rót. Hắn mặc cho cha mẹ và Lý Mị làm hết chuyện xấu, chỉ cần hắn không đích thân đi cướp, hắn có thể xem như từng đồng mình tiêu đều sạch sẽ. Tô Lương Thành,
Hắn thật sự giả tạo hơn bất cứ ai, lúc này cũng vậy. Ngày thường từ lời cha mẹ, không phải Tô Lương Thành không nhận ra tướng quân phủ đã thu không đủ chi, nhưng trách nhiệm không rơi lên đầu hắn, nên hắn luôn giả vờ không biết. Giờ bị ta vạch trần, Tô Lương Thành không dám hỏi tiếp, chỉ tránh nặng tìm nhẹ. Nàng nói những thứ này cũng chỉ để đánh lạc hướng. Bao che Liễu Nhi, nàng muốn bảo vệ cô ta cũng được, giờ giao Vạn Dũ Cao ra, ta có thể tha cho cô ta lần này. Ánh mắt ta rơi xuống cổ hắn, vẫn đang rỉ máu. Vạn Dũ Cao dùng hết từ lâu rồi, giờ không có, không thể nào. Giờ ra biết quốc công phủ và người luyện võ chưa từng cắt nguồn cung Vạn Dũ Cao, nàng chính là không muốn cho ta dùng, đúng không? Ta cũng không giả vờ nữa. Đúng vậy. Ánh mắt Tô Lương Thành hơi trầm xuống. Hắn không hiểu nổi, Phượng Vãn ca dịu dàng ngoan ngoãn ngày xưa rốt cuộc đi đâu rồi? Nếu vết thương trên cổ ta đến ngày thành thân vẫn chưa lành, thì nàng được lợi gì? Khóe môi ta khẽ cong. Ta không được lợi, nhưng chỉ cần các ngươi bất lợi là đủ. Tay cầm kiếm của Tô Lương Thành siết chặt, đôi mắt hắn đỏ lên vì tức giận. Nói cho cùng, nàng vẫn giận vì ta cưới Mị Nhi. Ta bình tĩnh hỏi ngược lại, nếu ta cùng lúc gả cho hai nam nhân, ngươi có vui không? Tô Lương Thành chừng ta dữ dội. Chuyện đó không giống nhau. Nam nhân tam thê tứ thiếp là chuyện bình thường. Ta nghiêm mặt. Từng chữ rõ ràng, cha ta cả đời chỉ cưới một mình mẹ ta. Tô Lương Thành giận sục lên đầu. Lời đâm vào tim buột miệng thốt ra. Vậy nên quốc công phủ mới nhà người, nếu không phải Phượng Ly còn nhỏ, chưa ra chiến trường, Phượng gia đã chết sạch từ lâu rồi. Sắc mặt ta khẽ đổi, ta giơ tay tát thẳng tới, chát một tiếng. Cái tát vang lên dứt khoát. Đám người vây xem đều kinh hãi, đồng loạt hít vào. Nàng dám đánh ta? Ánh mắt ta lạnh như lưỡi băng, như đè nén hàn ý khiến người ta nghẹt thở. Cha ngươi từng cưới 3 phòng tiếp, nhưng nhờ phúc của mẹ ngươi, không một đứa con thứ nào sống quá 10 tuổi, nay nhà họ Tô chỉ còn mình ngươi nối dõi. Ngươi nhớ giữ gìn thân thể, đừng để nhà họ Tô cũng tuyệt hậu. Không đợi Tô Lương Thành nói thêm, ta dứt khoát xoay người, đóng cửa. Kẻ nào tự tiện xông vào, thả chó ngao. Dứt lời, 6 con chó giữ thân hình khổng lồ được thả từ trong cửa ra, trừ Đại Hắc còn đang tiêu chảy. Bảo vật trấn trạch của quốc công phủ đều đồng loạt xuất hiện. Con lớn nhất cao gần nửa thân người, con nhỏ nhất cũng ngang đùi người lớn, con nào lông đen bóng, hai mắt lộ ánh lạnh, nhe hàm răng sáng loáng đứng trước cửa, còn đáng sợ hơn cả môn thần. Ngay cả Tô Lương Thành cũng sợ đến mặt trắng bệch. Phượng Vãn ca, không phải ta đã bảo nàng giết chúng đi sao? Một quý nữ nhà cao cửa rộng, sao có thể nuôi mấy con súc sinh hại người này? Ta xoay người đứng cạnh con to nhất, giơ tay nhẹ xoa đầu nó. Ta lại thấy có vài kẻ còn chẳng bằng một sợi lông súc sinh. Các bảo bối, hôm nay ai dám vào phủ cướp người, khỏi cần nương miệng. Cắn cho ta. Đám chó ngao như thật sự nghe hiểu. Cả bầy kích động ngửa đầu sủa vang, dọa dân chúng vây xem chạy tán loạn. Binh lính nào còn dám xông lên? Có kẻ gan lớn khuyên Tô Lương Thành, Tô tướng quân, hảo hán không chịu thiệt trước mắt. Dù sao nàng ta sớm muộn cũng là người trong phòng ngài. Sau đại hôn, chẳng phải mặc ngài xử lý sao? Lửa giận trong lòng Tô Lương Thành bùng cháy không ngừng, kéo theo vết thương của hắn. Đau rát dữ dội, đôi mắt hắn cũng cuộn lên. Ngọn lửa phải cố nhẫn nhịn. Trước đây hắn thấy Phượng Vãn ca là quý nữ danh môn, là lựa chọn tốt cho hiền thê trong nhà. Cưới nàng vào cửa, dùng ngày tháng nhặt nhẽo, thể diện cũng coi như ổn. Nhưng gần đây hắn thấy được một dáng vẻ khác của nữ nhân này, cương liệt, hiếu thắng, hung hãn, ngang ngược, kiêu ngạo, hoang dã khó thuần. Tô Lương Thành sinh ra một sự thôi thúc chưa từng có, muốn hoàn toàn chinh phục nàng. Sự thôi thúc ấy, khi nghĩ đến việc hai người sắp đại hôn, liên biến thành quyết tâm phải có được. Phượng Vãn ca, chúng ta còn nhiều thời gian, ta trở về hậu viện. Thấy Phượng Ly và Liễu Nhi đang cạnh bên Đại Hắc ủ rũ. Đại Hắc là mấy năm trước, sau này nàng vẫn luôn ở khách điếm. Khách điếm ấy tuy cũng được trang hoàng trong ngoài, nhưng so với 3 nhà còn lại, căn bản chẳng đáng chú ý. Mọi người bàn tán mãi, điều quan tâm nhất
Vẫn là thái tử phi mà vị thái tử tàn phế sắp cưới. Rốt cuộc là cô nương nhà nào? Quốc công phủ thì mặc kệ chuyện bên ngoài. Mọi thứ cứ làm theo kế hoạch. Trên cành cây trong ngoài viện, dưới mái hiên, góc hành lang đều phủ lụa đỏ gấm hoa, cả phủ đỏ rực lộng lẫy. Trên khoảng đất trống trước viện, xếp đầy những hòm phủ lụa đỏ, toàn là của hồi môn tân nương mang đến nhà chồng. Trong viện đã không còn chỗ đặt. Mắt thấy hòm sắp xếp ra tận ngoài phố, bọn sai vặt vẫn không ngừng khiêng từ kho ra. Nhưng trong mắt người ngoài, trước đó có làm ầm thế nào, nay đến của hồi môn vẫn chẳng dám qua loa. Chẳng phải vẫn sợ đến nhà chồng bị xem thường sao? Ta hoàn toàn không biết người ngoài nghĩ gì. Lúc này, ta đang dẫn người dựng lều cháo ngoài thành, phát cháo cho dân qua đường và người nghèo khổ. Một là siêu độ vong hồn Phượng gia, mong họ lìa khổ được vui, vãng sinh tịnh thổ. Hai là cầu phúc cho Phượng Vãn ca, mong sau hôn lễ bình an thuận lợi, vợ chồng hòa hợp. Ba là cầu phúc cho thái tử, mong kỳ tích xuất hiện, thái tử sớm ngày khỏe lại. Chuyện này nhanh chóng truyền ra. Ngày hôm sau, Quân Dực cũng dẫn người tới. Bên cạnh lều cháo dựng thêm một lều khác. Phụng mệnh thái tử, Đông cung có hỉ, cùng vui với dân. Thái tử đặc biệt lệnh chúng ta ở đây phát miễn phí áo đông và hạt giống rau quả cho bá tánh. Chúc mọi người đều qua một mùa đông yên ổn, an lành. Cũng mong năm sau bá tánh mưa thuận gió hòa. Ngũ cốc bội thu. Trận thế này thu hút dân chúng khắp 10 dặm 8 làng kéo tới. Mọi người mặc áo đông mới, trong túi có hạt giống làm ăn năm sau. Hai tay bưng bát cháo nóng hổi. Ai đi ngang cũng chúc ta và thái tử tân hôn vui vẻ, bách niên dài lão, ân ái không nghi ngờ. Ta vui vẻ nhận lời, nụ cười dịu dàng lan trên mặt, mềm mại mà tươi đẹp. Quân Dực đứng bên cạnh, âm thầm ghi nhớ từng lời chúc và từng lời cảm ơn của ta. Về rồi, hắn sẽ kể lại thật kỹ cho chủ tử nghe. Tô Lương Thành nghe tin chạy tới, nhìn thấy cảnh này, mặt hắn lập tức đen lại, câm miệng. Người nàng ta phải gả là ta, Tô Lương Thành, không phải thái tử. Vết thương trên cổ hắn còn chưa lành, quấn một vòng vải bố đứng đó, trông buồn cười vô cùng. Bà thím vừa chúc xong, bị tiếng quát ấy dọa đến run bắn. Ta đâu nói cô nương này và thái tử là một đôi. Ta chúc cô nương và thái tử với người mình sắp thành thân đều tân hôn vui vẻ, bách niên giai lão, ân ái không nghi ngờ. Vậy được chưa? Ta an ủi bà thím, xin lỗi bà, đầu óc hắn có bệnh. Bà đừng để ý, ta thấy hắn cũng chẳng thông minh gì. Còn đại tướng Quân cơ đấy, não còn không bằng cháu trai 5 tuổi nhà ta. Cô nương tốt bụng như vậy, sao lại nghĩ quẩn muốn gả cho hắn? Trước đây đúng là hơi nghĩ quẩn. Bớt lời đi, bà thím. Tô Lương Thành mặt lạnh bước tới. Nàng phát cháo sao không bàn với ta? Ta ngẩng đầu nhìn hắn. Tiêu tiền của ngươi à? Tô Lương Thành càng bực hơn. Không phải chuyện tiêu tiền của ai, nàng chỉ lo gây dựng tiếng tốt cho mình. Có từng nghĩ cho ta và Mị Nhi chưa? Nếu Tô tướng quân cũng muốn có tiếng tốt, cứ tự dựng một cái lều đi. Nhìn kìa, bên kia còn rộng lắm, một đồng cũng không bỏ mà còn muốn hưởng lợi. Không phải việc quân tử nên làm. Ánh mắt Tô Lương Thành khó chịu trầm xuống. Đây là chuyện giữa phu thê chúng ta, không phiền quân thị vệ bận tâm. Quân Dực bật cười mỉa mai, nói phu thê còn sớm lắm, chưa đến lúc bái đường. Hoa rơi vào nhà ai còn chưa biết đâu. Sắc mặt Tô Lương Thành cứng lại, ngươi có ý gì? Chỉ còn một ngày nữa là thành thân, ta sợ Quân Dực lỡ miệng, lại sinh chuyện ngoài ý muốn, vội cắt ngang hai người. Tô tướng quân không có việc thì về đi, quân thị vệ chỉ đủ thôi. Tô Lương Thành rời chú ý về phía ta. Ta biết nàng không vui vì ta cưới Mị Nhi, nhưng chuyện đã định rồi. Ta mong nàng chấp nhận hiện thực rồi sao? Tuy nàng và Mị Nhi không phân lớn nhỏ, nhưng đêm tân hôn, ta quyết định đến phòng Mị Nhi. Nàng ấy từng cứu mạng ta, ta không thể để nàng ấy sau này bị người xem nhẹ. Nàng chuẩn bị tinh thần đi, ngày mai tuyệt đối đừng gây chuyện nữa, biết rồi còn gì nữa không? Sắc mặt Tô Lương Thành hơi đổi, phản ứng của ta khiến hắn có cảm giác như đấm vào bông. Trông rỗng khó chịu, nữ nhân này đến giờ vẫn còn giả vờ. Nữ tử đêm tân hôn không giữ được phu quân, sẽ bị khinh cả đời. Hắn không tin Phượng Vãn ca, thật sự không muốn giữ hắn. Tô Lương Thành thấy Quân Dực nhìn sang chỗ khác, liền sờ vết thương trên cổ. Lẽ sát ta thì thầm, nếu giờ nàng giao Vạn Dũ Cao ra, ta có thể đồng ý nửa đêm sau đến phòng nàng, để nàng sau này đỡ khó sống. Phụt một tiếng, Quân Dực bên cạnh không nhịn nổi bật cười. Tô Lương Thành tưởng hắn không nghe thấy, mặt lập tức thoáng hiện vẻ khó coi. Ta chỉ nhàn nhạt liếc Quân Dực một cái. Quân Dực lập tức thu nụ cười, giả vờ nghiêm túc xin lỗi. Tai tại hạ tốt quá, không cẩn thận chứng kiến sự vô sỉ của Tô tướng quân, mong Tô tướng quân đừng trách. Đừng tưởng ngươi là người của thái tử thì ta không dám động vào ngươi. Quân Dực thản nhiên nhún vai, miệng tại hạ vốn không biết giữ cửa,
Nếu Tô tướng quân không sợ mọi người biết, ngài vì muốn có Vạn Dũ Cao, lại đem đêm tân hôn ra trao đổi, thì cứ việc ra tay. Tại hạ xin nên chiến. Ánh mắt Tô Lương Thành lập tức âm trầm, mặt mày tức đến méo mó, nhưng cổ họng không nặn ra nổi câu đe dọa nào. Nhìn hai người đối chọi gay gắt, ta bất lực đỡ chán. Quân thị vệ, bên kia có người gọi người. Quân Dực nhìn ra sau. Có sao? Có. Quân Dực lập tức đứng dậy. Nếu Phượng tiểu thư nói có, vậy nhất định là có. Tại hạ miễn cưỡng qua xem vậy. Quân Dực rời đi rồi. Ta đối với Tô Lương Thành còn chẳng nhiệt tình bằng nồi cháo đang nấu. Nghĩ đến của hồi môn đầy sân, Tô Lương Thành gắng nhịn lửa giận trong lòng. Còn một ngày nữa, đợi nàng vào tướng quân phủ, ta xem nàng còn cứng miệng được bao lâu. Tô Lương Thành phất tay áo rời đi. Quân Dực chẳng biết đã lặng lẽ quay về bên ta từ lúc nào, giọng điệu không giấu nổi vẻ ghét bỏ. Xin thứ cho tại hạ nói thẳng. Mắt nhìn người trước đây của Phượng tiểu thư, hơi khó coi đấy. Ta có một thoáng lòng như cho tàn. Câu nói thẳng này cũng thẳng quá rồi, nhưng ta không thể không thừa nhận, đời này suýt gả cho Tô Lương Thành, đúng là vết như cả đời của ta. Mỗi lần nghĩ tới, ta đều thấy khó chịu. Ta nhàn nhạt liếc Quân Dực. Ngươi cố ý đến đâm đao vào tim ta sao? Quân Dực nghiêm túc đáp. Tại hạ thay chủ tử bảo vệ tiểu thư. Mấy ngày nay, chủ tử nhà hắn rất khá, ngay cả ăn cơm cũng chủ động phối hợp. Hắn không thể để ánh sáng của chủ tử có chút khả năng nào bị dập tắt. Vì Quân Dực từng cứu Phượng Ly ở thư viện, ta vô thức thân thiết với hắn hơn. Cũng không so đo lời đâm tin vừa rồi. Nhắc đến Quân Cửu Huyên, ta nhớ tới mục đích quan trọng nhất khi phát cháo. Quân thị vệ, mỗi phần vật tư phát ra đều có ghi chép chứ? Đương nhiên ta yên tâm rồi. Vậy thì tốt, phiền Quân thị vệ giữ kỹ danh sách, sau này sẽ rất có ích với chủ tử nhà người. Thấy dáng vẻ mọi thứ nằm trong tay ta, Quân Dực chợt nhận ra, đây không chỉ là một lần làm việc thiện. Hắn cũng không biết vị tiểu thư này đang tính toán gì. Nhưng kỳ lạ là, hắn lại có niềm tin khó nói với Phượng Vãn Ca. Tiểu thư yên tâm, không sót một người nào. Hôm ấy về đến phủ đã là chạng vạng. Ta vừa vào cửa đã thấy đầy sân hòm đỏ. Còn có Đại Hắc, Tiểu Hắc và Ngũ Soái nghiêm trận canh giữ mấy góc sân. Đừng nói là trộm, ngay cả một con ruồi cũng đừng hòng bay vào. Ta chỉ đi lấy chồng thôi, đâu phải quốc công phủ không sống nữa. Mang nhiều vậy làm gì? Phúc bá bận cả ngày, lúc này ngồi dưới hiên, đau lưng đến không đứng nổi, nhưng mặt vẫn cười hớn hở. Tiểu công tử nói rồi, rất nhiều chỗ chúng ta có thể tiết kiệm. Nhưng tiểu thư mới đến Đông Cung, lạ người lạ việc, chỗ cần lo liệu còn nhiều lắm. Mang nhiều một chút không thiệt đâu. Lòng ta ấm áp, mệt mỏi cả ngày tan sạch. Đông Cung không đáng sợ như mọi người nghĩ. Người ở đó cũng dễ sống chung, mọi người không cần lo cho ta. Cuối cùng ta trả bớt phần lớn, chỉ giữ lại 20 gánh ở góc sân. Đó là tiêu chuẩn gả nữ của quan viên bình thường trong kinh. Không phô trương, cũng không ra vẻ lấy lòng. Dù sao từ sau khi cha mẹ và huynh trưởng qua đời, ai cũng nghĩ quốc công phủ chẳng chống được bao lâu. Của hồi môn bình thường một chút cũng đúng như họ đoán. Chỉ là hôm nay vẫn không thấy nhà cậu đâu. Ta có hơi hụt hẫng. Linh Châu vẫn chưa có ai đến sao? Phúc bà nhớ ra chuyện gì, vội đáp. Linh Châu có gửi thư tới. Cậu lão ra nói, gần đây Dược Vương Cốc Thiên Đao phải hái thuốc, nên không đến được. Trong thư chúc tiểu thư tân hôn vui vẻ, cùng cô ra trăm năm hòa hợp. Lòng ta rất khó chịu. Cậu nhất định tưởng ta muốn gả cho Tô Lương Thành, nên tức giận không đến. Ngay cả lời chúc cũng qua loa như vậy. Năm đó khi hoàng thượng ban hôn, cậu đã trách mẫu thân không nên định thân cho ta sớm thế. Cậu chẳng hề vừa mắt Tô Lương Thành. Giờ xem ra, mắt nhìn người của cậu quả thật độc. Phúc bá bất đắc dĩ cười. Tiểu thư đừng buồn, đợi qua ngày mai, cậu lão gia biết người tiểu thư thật sự gả cho, sẽ hiểu cho tiểu thư thôi. Nếu biết ta gả cho thái tử, e là cậu sẽ mọc cánh, bay từ Linh Châu đến tính sổ với ta. Phúc bá không nhịn được bật cười. Đợi sắp xếp xong của hồi môn trong sân, Phúc bá cầm một hộp gấm dài bên cạnh mở ra. Bên trong là một phong ngọc quan âm trong suốt, dương chi bạch ngọc trong viô, thuần khiết, mịn màng, ôn nhuận, từng chi tiết đều được mài giũa tinh xảo tuyệt luân. Ta nghi hoặc thứ tốt thế này từ đâu ra. Là từ Lăng Vân tự gửi đến. Ân tiểu thư nói, ngày mai tiểu thư đại hôn, nàng không tiện xuống núi. Phong ngọc quan âm này do nàng tự tay mài, mang ý nghĩa đông con nhiều phúc, xem như nàng thay đại công tử tiễn người xuất giá. Tỷ tỷ ân ta hai tay ôm ngọc quan âm. Một giọt lệ bất ngờ rơi xuống. Ngày đại hôn cuối cùng cũng đến. Mùa thu trời trong khí mát, không lạnh cũng không nóng. Mặt trời rực rỡ ló dạng từ phía đông. Xuyên qua khe cửa, in bóng sáng loang lổ trong phòng. Dung mạo ta vốn đã đẹp, nay chỉ điểm trang nhẹ, vẻ kiều diễm như tiên đã khiến người ta xây lòng.
Mọi người đều nhìn đến ngây ra, ai nấy không chớp mắt nhìn ta. Liễu Nhi che miệng kinh ngạc, trời ơi, nhan sắc của tiểu thư. Nói là tiên nữ hạ phàm cũng không quá. Ngay thường tiểu thư khiêm tốn quá. Nếu trang điểm thế này sớm, ngưỡng cửa quốc công phủ chúng ta đã bị bà mối dẫm nát rồi. Làm gì đến lượt Tô Lương Thanh kia? Ngày vui thế này, nhắc thử suối quẩy đó làm gì? Ta chỉ mong tối nay vừa vén khăn đỏ. Thái tử kích động đứng bật dậy, càng nói càng quá. Ta giờ khóc giờ cười. Tiếp theo mọi người không có việc gì làm sao? Được nhắc vậy, mấy bà mụ vỗ đùi cái đét. Ôi chào, đến giờ rồi. Mau cho người khiêng của hồi môn ra. Đội đón dâu sắp tới rồi, khăn voan đỏ đâu? Mau lấy khăn voan đỏ tới. Sau một hồi lúng cuống, ta đội khăn voan đỏ lên. Cuối cùng tay cũng được yên tĩnh. Ngoài viện, trong tiếng chiêng trống rộn ràng, của hồi môn được khiêng ra ngoài. Quốc công phủ cách khách điếm của Lý Mị 3 con phố. Của hồi môn hai bên gần như được khiêng ra cùng lúc. Người xem náo nhiệt lại không tránh khỏi so sánh. Ai cũng biết Lý Mị là cô nữ. Của hồi môn ít cũng có thể hiểu. Nhưng Phượng Vãn Ca là thiên kim quốc công phủ đường đường, lạc đà gầy vẫn lớn hơn ngựa. Hôm trước còn đồn nàng có hơn trăm gánh của hồi môn. Hôm nay nhìn lại, số lượng bằng Lý Mị. Mọi người lập tức kết luận, quốc công phủ thật sự đã suy tàn. Đợi Phượng Vãn Ca xuất giá, trong phủ chỉ còn một đứa trẻ 6 tuổi. Chắc chắn không chống được bao lâu. Lý Mị sai người theo dõi tình hình bên ngoài, nghe mọi người bàn tán, trong lòng nàng ta lập tức khoan khoái, đắc ý vô cùng. Chỉ là chưa kịp cười thành tiếng, bên ngoài bỗng vang lên tiếng chiêng trống khắp nơi, như thể bốn phương tám hướng. Đồng loạt có người gõ chiêng hô vang. Dự Vương Cốc Sở ra ở Linh Châu, thêm của hồi môn cho Phượng tiểu thư. 20 cây xích linh chi vạn năm, 20 cây cửu thiên huyền băng thảo, 20 cây hà thủ ông nghìn năm, 20 cây nhân sâm nghìn năm, 20 cây tuyết liên thiên sơn, chúc Phượng tiểu thư và phụ quân đồng lòng đồng đức, một đời êm ấm, vĩnh kết lương duyên, trọn đời bên nhau. Bất kỳ món nào trong đó đều là dược liệu quý hiếm. Nghìn vàng khó cầu, vạn vàng khó mua, vậy mà Phượng Vãn Ca dễ dàng có được nhiều đến thế. Giá trị phần của hồi môn này hơn Lý Mị gấp trăm, gấp nghìn lần. Sau hôm nay, mọi người sẽ chỉ nhớ Phượng Vãn Ca là quý nữ có của hồi môn cao nhất kinh thành. Ai còn nhớ đến Lý Mị nàng ta? Lý Mị đứng chết chân tại chỗ, sắc mặt khó coi đến cực điểm. Ta được dìu vừa định bước ra khỏi phòng, nghe tiếng bên ngoài, suýt nữa bật khóc. Là cậu. Phượng Ly thở hổn hển chạy tới, mắt đỏ hoe. Ngay từ câu đầu tiên, đệ ấy đã khóc. A tỷ, chắc chắn cậu sợ tỷ sau khi thành thân chịu ấm ức, nên dùng những thứ này chống lưng cho tỷ. Dưới khăn voan, ta không nhịn được rơi nước mắt. Liễu Nhi nghe tiếng, mắt đỏ hoe đưa khăn tay vào dưới khăn voan. Tiểu thư đừng khóc, khóc lem trang điểm, lại phải dặm lại đấy. Miệng thì không cho người khác khóc, nhưng nước mắt nàng ấy cứ rơi không ngừng. Cuối cùng ta vẫn khóc lem trang điểm, lại phải quay vào dặm lại. Đợi ta ra lần nữa. Kiệu Hoa đã chờ một lúc lâu. Trước cửa tướng quân phủ, Tô Lương Thành mặc hỷ phục đứng trên bậc thềm, nhưng vết thương trên cổ vẫn chưa lành. Dưới cổ áo hỷ phục còn quấn một vòng vải đỏ, trông chẳng ra sao. Hắn nghe được của hồi môn Sở ra thêm cho ta, món nào cũng giá trị liên thành, nên oán khí với ta trước đó cũng vơi đi vài phần. Phượng Vãn Ca trong lòng có hắn, mới xin Sở ra nhiều dược liệu quý như vậy, cùng mang vào tướng quân phủ. Hắn đắc ý nghĩ, chỉ cần hôm nay Phượng Vãn Ca chịu mềm mỏng, nửa đêm sau ở lại phòng nàng, cũng không phải không được. Rất nhanh, kiệu hoa của Lý Mị đến trước cửa. Theo quy củ, cùng ngày cưới hai tân nương, phải đợi hai kiệu hoa đều đến. Tân lang mới cùng dắt vào cửa, cùng bái đường. Nhưng kiệu hoa của Lý Mị dừng lại rồi. Chiếc còn lại chờ mãi cũng không tới, đúng là làm cao. Nếu lỡ giờ lành, nàng ta chính là tội nhân lớn nhất tướng quân phủ. Tô Mẫu mãi không thấy bóng kiệu hoa, tức đến nghiến răng. Hay để Lương Thành và Mị Nhi bái đường trước đi, đợi Phượng Vãn Ca đến, cho nàng ta vào bằng cửa phụ, chỉ cưới thiếp mới đi cửa phụ. Xem ra tướng quân phủ thật sự tức giận rồi. Tô Lương Thành cũng toát mồ hôi lạnh. Không biết vì sao, càng gần giờ bái đường, lòng hắn càng bất an, như thể sắp có chuyện lớn xảy ra. Đang thấp thỏm, phía trước bỗng có động tĩnh. Mọi người lập tức vươn cổ nhìn sang, nhưng thứ họ thấy không phải đội đón dâu được phái đi, mà là một gã sai vặt lăn lộn bò chạy về. Tướng quân, không hay rồi. Phượng tiểu thư đã lên kiệu hoa hoàng gia, nàng vào cung rồi. Tô Lương Thành trợn to mắt, chưa kịp hiểu chuyện gì, tiếng vó ngựa dồn dập,
Từ hoàng cung khắp kinh thành,